Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế giá rét đến. Kiếp trước tôi bị đồng chết tê cóng, nay tôi được tái sinh. Khi tôi tái sinh trở lại, không chỉ điên cuồng, tôi đã tích trữ 1.000 thùng kem que đông cứng như đá. Còn tháo dỡ toàn bộ lớp cách nhiệt trong biệt thự. Và thay hết điều hòa thành những chiếc máy chặt hơn. Không phải tôi bị điên, mà là kiếp trước, gia đình bác cả đã đuổi tôi ra khỏi biệt thự, nói tôi sẽ bị đồng chết. Tôi từ nhỏ không có cha mẹ. Kiếp trước, vì gia đình bác cả nuôi tôi khôn lớn từ nhỏ, nên tôi mới rộng lượng cho họ đến biệt thự của mình, lánh nạn, nhưng đợt tuyết này đến quá bất ngờ, khiến thực phẩm trở nên khan hiếm. Không ngờ họ lại giết con chó nuôi tôi 7 năm để ăn thịt. Đuổi tôi ra khỏi biệt thự tôi đã bỏ tiền mua. Cuối cùng tôi đã bị đồng chết trong tiết trời trừ 70 độ C. Chết lạnh thê thảm. Tái sinh một lần nữa. Tôi không thể để chuyện đó xảy ra lần này nữa. Tôi phải tận mắt nhìn thấy đám lang sói đó lặp lại những sai lầm kiếp trước của họ. Nghĩ tới mà thấy phấn khích. Khi tôi vừa quay lại căn nhà thuê ở trung tâm thành phố, nghe thấy một tiếng động lạ từ trong nhà. Tôi tưởng là trộm. Định gọi cảnh sát, nhưng tiếng động lại rất quen thuộc, dù có hóa thành cho tôi cũng nhận ra. Đó chính là gia đình bác cả, những kẻ đã hại chết tôi kiếp trước. Họ có chìa khóa nhà tôi. Lúc nào cũng đến mượn đồ. Họ quen thuộc với nhà tôi như nhà mình. Trước kia vì họ đã nuôi dưỡng tôi không tiện nói gì. Nhưng bây giờ chỉ còn thù hận. Lúc này, nghe thấy cuộc trò chuyện của họ, tôi không thể nào bình tĩnh được. Nghe thấy chủ cửa hàng nói: Ngô Việt, cô gái chết tiệt đó đã đặt 200 thùng mì ăn liền, còn liên lạc với công ty xây dựng, đặt mua rất nhiều vật liệu cách nhiệt. Chắc chắn cô ấy cũng đã tái sinh, nếu không sao có thể ăn hết nhiều mì như vậy. Đó là lời của bác cái. Những lời này khiến tôi rùng mình. Không ngờ họ cũng tái sinh. Vậy phải làm sao đây? Làm sao để đối phó? Chắc chắn họ muốn một mình trốn ở đâu đó. Nhìn chúng tôi bị đồng chết. Quả thật là một con thú. Chúng tôi nuôi dưỡng hắn bao nhiêu năm. Thật là một trò cười. Không biết kiếp trước là mấy con thú nào đã ném tôi ra ngoài để tôi chết cóng trong băng giá. Hay là như thế này, chúng ta dùng kế sách của hắn. Chắc chắn hắn sẽ tích trữ rất nhiều vật phẩm. Biệt thự lớn của hắn cũng sẽ được sửa sang, gia cố. Đợi hắn làm xong những chuyện này, chúng ta sẽ giống như kiếp trước đuổi hắn ra ngoài. Tim tôi lập tức lạnh lẽo. Kiếp trước họ đã hại chết tôi một lần, giờ này lại muốn làm lần nữa. Tôi thật sự muốn xông vào vạch trần họ, nhưng kết quả như vậy chỉ có thể là ngư ông đắc lợi. Nếu họ biết sự thật, chắc chắn sẽ chuẩn bị kế hoạch thứ hai. Cần phải nghĩ cách khác. Suy nghĩ vậy, tôi giả vờ không có gì và mở cửa. Chú chó của tôi thấy tôi trở về chạy lại gần. Nhớ lại cảnh kiếp trước nó bị giết chết, lòng tôi càng thêm căm hận. Tôi càng ghét gia đình bác cả nhiều hơn. Gia đình bác cả không hề xin lỗi vì đã xâm phạm vào cuộc sống của tôi. Bác cả mắng, phàn nàn tôi sao giờ này mới về. Họ đã đói rồi, giống như tôi là người giúp việc cho cả gia đình họ. Một lát tôi sẽ đưa các người đi ăn. À, bác cả, có một việc muốn thảo luận với bác. Có thể cho con mượn 500.000 đồng được không? Vừa nghe tôi nói vậy, bác cái lập tức nổi giận, con chết tiệt này. Mày đã có tiền mua biệt thự lớn rồi, sao còn mặt dày đi mượn tiền chúng ta? Muốn lấy tiền từ tay hắn, còn khó hơn là nhổ lông gà. Ôi, con đã mua biệt thự này bằng tiền mặt. Giờ không còn tiền nữa. Tôi muốn sửa sang lại biệt thự cho đẹp. Bác cái xòe tay nói họ không có lấy một đồng. Tôi đành bất đắc dĩ nói, vậy thôi. Vì các người không có tiền, thì con tạm thời sẽ không sửa nữa. Đợi năm sau có tiền rồi nói sau. Một ngày tôi không sửa nữa, gia đình bác cả ngược lại rất lo lắng. Biệt thự này tuy đẹp, nhưng tôi mua để làm nơi tránh nóng, nên về chống lạnh thì không được tốt. Kiếp trước dù có bật hết điều hòa nóng, mà trong nhà tôi vẫn bị đông đến run bần bật. Này đừng không sửa nữa nhé. Bác cả ủng hộ con. Số tiền này bác sẽ chuyển cho con. Bác cả lấy điện thoại ra chuyển tiền, trong khi bác cái bên cạnh lo lắng không thôi. Hai người nhìn nhau một hồi, cuối cùng bác cái chịu thua.
Rất nhanh tôi nhận được thông báo chuyển khoản. Có được số tiền này, tôi lại có thể chuẩn bị thêm một số vật phẩm. Dù tôi có thể vay được một khoản tiền lên tới hàng triệu. Nhưng kiếp trước, tôi và gia đình bác cả cũng không sống được lâu. Ai biết thế giới tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Nếu đến lúc đó lại bảo tôi trả tiền thì sẽ không hay. Cảm ơn bác cả. Gần đây tôi cũng đã nghĩ thông suốt. Anh họ không phải luôn muốn lấy biệt thự của tôi sao? Một thời gian nữa, con sẽ tặng biệt thự cho anh họ làm nhà cưới. Dù sao con cũng không định kết hôn, giữ lại cũng vô dụng. Lời tôi nói vừa khéo, chọc đúng vào chỗ ở mới của gia đình bác cả. Chắc chắn họ cũng nghĩ như tôi. Họ không biết liệu tận thế này sẽ kéo dài đến bao lâu, nên đã chuẩn bị sẵn nhà cửa để đề phòng tương lai. Coi như con còn chút lương tâm, không phí công nuôi con bao nhiêu năm. Bác gái vui vẻ khen ngợi, dường như đã mơ tưởng đến cuộc sống tốt đẹp sau này. Tôi cười theo, rồi quay người đi tìm hàng, lôi hết số vật phẩm tôi đã gửi đến biệt thự. Mang đi hết. Sau khi tiễn gia đình bác cả đi, tôi tới biệt thự ngoại ông. Biệt thự này tuy vị trí xa xôi và rộng rãi, nhưng có một nhược điểm là quá thấp. Kiếp trước khi bị đuổi ra ngoài, tuyết đã chồng chất đến ngang thân tôi. Phòng khách tầng 1 còn bị tuyết đè sập. Cửa sổ đều bị tuyết tràn vào. Cảnh tượng nghiêm trọng như vậy, chỉ sau 2 ngày tuyết rơi mà thôi. Nhìn vậy vẫn thấy sống ở tầng cao an toàn hơn. Bây giờ tôi ở căn nhà này, gia đình bác cả có thể đến bất cứ lúc nào. Không thích hợp để cải tạo. Vì vậy tôi quyết định chi một khoản tiền lớn để thuê 2 căn hộ cao cấp trong khu chung cư cao nhất mời đội thi công, củng cố thêm vài lớp vật liệu cách nhiệt dày, cũng như chuẩn bị các loại thực phẩm, nước uống, thức ăn cho chó và thiết bị giữ ấm, tất cả đều phải đầy đủ. Cơ sở sinh tồn của tôi đang được chuẩn bị gấp rút. Biệt thự đó cũng phải cải tạo lại cho tốt. Tôi đã mời đội thi công, yêu cầu họ làm lại mặt ngoài trong thời gian ngắn nhất. Muốn kiểu làm vỏ ngoài trông đẹp nhưng bên trong lại rất yếu, để gió thổi một cái là sập. Thợ sửa chữa nghĩ tôi bị điên. Ai lại phá hỏng biệt thự mình vất vả làm mới mua được. Nhưng nhìn thấy tôi trả gấp 3 tiền công, họ cũng không hỏi nhiều nữa. Cùng lúc đó, tôi thay tất cả điều hòa trong biệt thự thành loại làm lạnh mạnh mẽ. Lấy hết các răng cao su ở khe cửa sổ ra. Muốn có hiệu quả là dù thế nào cũng không thể đóng kín. Làm xong mọi thứ, đột nhiên tôi nhận được điện thoại của bác gái, Mô Việt à. Không phải đã nói sẽ chuyển nhà cho anh của con sao? Cứ nhanh nhanh đi, cậu trai muốn nhân lúc này. Và chị dâu tương lai kết hôn luôn. Tôi nghe xong chỉ thầm cười lạnh trong lòng. Họ gấp gáp đến mức này sao? Thật là một gia đình xấu xa. Không chỉ mưu toan tài sản của tôi, còn muốn hại tôi chết. Bác gái, con mấy ngày nay đang bận sửa sang, cứ để một thời gian nữa. Bác yên tâm, nhà này con nhất định sẽ chuyển cho cậu. Dù sao thì các bác nuôi tôi lớn cũng không dễ, con hiểu là được. Nói thẳng ra, con chính là mang lại vận khí cho cậu của con. Nếu không thì đại học danh tiếng hiện tại của con và công việc lương cao này đều là của cậu của con. Con cũng nên trả lại món nợ này. À, nhớ mua thêm đồ ăn cho biệt thự, để tránh cậu và chị dâu sau này phải lo. Tôi chỉ đáp qua loa rồi tắt máy. Lúc này tôi chợt nghĩ tới những cây kem que cứng ngắc. Mỗi hộp có 50 cây, giá cả hợp lý, lại có thể bổ sung đường. Trong tình cảnh đói lạnh cũng không sợ tan chảy. Chắc chắn tôi sẽ tích trữ vài trăm hộp, cho gia đình bác cả ăn cho đủ. Tận thế giá rét đến. Kiếp trước tôi bị đồng chết tê cóng, nay tôi được tái sinh. Khi tôi tái sinh trở lại, không chỉ điên cuồng, tôi đã tích trữ 1000 thùng kem que đông cứng như đá. Còn tháo dỡ toàn bộ lớp cách nhiệt trong biệt thự. Và thay hết điều hòa thành những chiếc máy chặt hơn. Không phải tôi bị điên, mà là kiếp trước, gia đình bác cả đã đuổi tôi ra khỏi biệt thự, nói tôi sẽ bị đồng chết. Gia đình bác cả cũng đã tái sinh khi tôi vừa trở lại biệt thự. Lại thấy một người phụ nữ lạ mặc váy, đột nhiên đá mạnh vào con chó của tôi. Tôi lập tức tức giận. Con chó của tôi nằm yên ở cửa. Không nói gì, tôi tiến lên và đẩy cô ta. Cô ta ngã xuống đất, kêu lên một tiếng thảm thiết. Cô ta kêu réo như thể bị tấn công. Ngay lập tức, một cái tát mạnh từ Lý Cận vào mặt tôi.
Tôi bị đánh cho choáng váng. Chưa kịp mở mắt, nhưng tôi đã nhận ra ai là người đánh tôi. Ngoài anh họ tôi ra thì còn ai nữa? Hắn ta đá con chó của tôi. Tại sao tôi không thể đẩy hắn ta? Và tại sao các người lại xuất hiện trong nhà tôi? Đây là xâm nhập từ gia. Nhà các người thật là trò cười. Đây là nhà tôi đưa vợ tôi đến đây xem có gì sai. Anh họ tôi tỏ vẻ vô liêm sỉ, khiến tôi chỉ biết cười. Cậu có bị điên không? Đây là nhà tôi mà. Mua rồi thì là của tôi. Có chuyện gì mà quá tốt vậy? Một đứa con gái như cô, cha mẹ tôi vất vả nuôi nấng cô. Tiền cô kiếm được phải dùng để mua nhà cho tôi. Đương nhiên rồi. Nhìn thấy anh họ tôi với vẻ mặt lì lợm, tôi không muốn tranh luận nữa. Đang định đuổi họ đi, thì đột nhiên cô gái kia gọi lên nghi ngờ, Ngô Việt. Phải là cô không? Tôi mới nhận ra cô ta chính là kẻ bắt nạt tôi hồi cấp 3. Lý Cận, con gái của bà Dương Ý. Sự nhục nhã hôm ấy tôi đến nay không thể quên. Khi tôi mới gia nhập đội thể dục, cô ta lừa tôi bảo có một bất ngờ cho tôi, rồi bịt mắt tôi lại. Sau đó cô ta dẫn tôi đến hội trường lớn. Trước mặt mọi người, cô ta lột quần tôi ra. Tiếng cười và tiếng chụp ảnh dường như vẫn vang lên bên tai tôi. Nhiều năm qua mỗi lần nhớ lại chuyện này, cơ thể tôi lại không thể ngừng run rẩy. Thật sự là cô sao? Không ngờ cô là em gái của thằng vô dụng này. Thật sự không thoải mái. Dương Ý biểu lộ nét mặt khinh thường. Tôi nhìn thấy anh họ tôi đứng bên cạnh run rẩy. Tôi đã nói với anh rồi mà, cô ta từng bắt nạt tôi. Nhưng Dương Ý chưa kịp nói gì, anh họ tôi đã tỏ vẻ không quan tâm. Cô ta bắt nạt cô có sao đâu? Có sao đâu? Không bắt nạt người khác chẳng phải vì cô đáng bị đánh sao? Cô đáng bị như vậy. Ngay sau đó, anh họ tôi lập tức thay đổi thái độ, nói với Dương Ý bằng giọng ngọt ngào, bảo bối. Đừng so đo với cái đứa này nữa. Là con chó này dọa em, đúng không? Chồng sẽ làm thịt nó cho em bồi bổ sức khỏe. Nói xong, anh họ tôi đá mạnh vào đầu con chó của tôi. Kiếp trước, cảnh con chó của tôi bị hành hạ lại hiện lên trong đầu tôi. Nhưng lần này, tôi sẽ không để chúng bắt nạt tôi nữa. Con chó của tôi sẽ cắn chúng. Khi tôi ra lệnh, nó chuẩn bị cắn vào chân của cặp đôi này và bắt đầu cắn loạn xạ. Thế là họ như hai con chó mất chủ, vội vàng chạy trốn. Chẳng bao lâu sau họ đã rời khỏi biệt thự của tôi. Còn tôi thì cười tươi, dắt con chó Hoa Sinh về biệt thự, chuẩn bị thưởng thức một ly rượu nhỏ. Đây là kem que tôi đã đặt, và nó vừa mới được giao tới. Lần này, dù có thích ăn đến đâu cũng không thể mua nhiều như thế. Ăn không hết thì sao? Tôi nói đại một lý do, khiến người bán hàng vội vàng dỡ hàng và rời đi. Tôi đang định nghỉ ngơi một đêm ở biệt thự, thì bỗng cảm thấy một luồng khí lạnh. Sững sờ một lúc, tôi vội vàng chạy ra ngoài. Quả nhiên, bầu trời lúc nãy còn hơn 30 độ, giờ lại bắt đầu rơi tuyết. Chết rồi, tận thế sao lại đến sớm như vậy? Đúng lúc đó, tôi nghe thấy tiếng động cơ từ xa. Xe của bác cả lao tới. Chết rồi, kế hoạch của tôi hoàn toàn bị phá hỏng rồi. Tôi vừa định chạy trốn, nhưng xe của bác cả đã dừng lại trước mặt tôi. Bác cả, bác gái. Anh họ tôi và Dương Ý cũng bước xuống. Anh họ tôi và Dương Ý vừa nhìn thấy tôi, lửa giận trong mắt họ nổi lên. Nhưng khi thấy con chó Hoa Sinh bên cạnh tôi, họ cũng không khỏi rùng mình. Bác gái không nói nhiều, liền chỉ thẳng vào mặt tôi và mắng, hay lắm. Con nhỏ hư hỏng này, dám thả chó cắn tôi. Con trai và con dâu của tôi lúc nào cũng ghét con chó này rồi. Vừa hay trời lạnh, đen nó hầm lên để chúng tôi làm lẩu thịt chó, sưởi ấm người một chút. Ăn lẩu thịt chó không? Con chó của tôi có rất nhiều. Tôi lạnh lùng đáp lại khi bà ấy vừa định tiến tới dạy tôi một bài học, thì bị ánh mắt của bác cả ngăn lại. Bác cả nở một nụ cười hòa nhã hỏi, Ngô Việt, trong nhà tích trữ bao nhiêu đồ vậy? Tôi giả vờ đề phòng nhìn họ. Hỏi cái này làm gì? Chỉ là đồ dùng thường ngày thôi. Chưa kịp nói xong, cả gia đình bác cả đã xông vào. Khi thấy những thùng giấy đầy ắp trên sàn, họ vội vàng mở ra. Nhưng khi họ lấy đồ bên trong ra, mặt họ đều tái xanh.
Cái này là kem que gì vậy? Ngọt ngào mà cũng không ngon lành gì. Các người cứ tự do ăn đi, chuyện này có đủ dùng không? Bác cả cuối cùng không kiềm chế được, con nhỏ chết tiệt này. Đến mức này rồi sao? Con tích trữ mấy cây kem que làm gì? Chẳng lẽ con điên rồi à? Này, bác cả, ông đừng vội. Dù đây đều là kem que, nhưng ngoài ăn ra, nó còn có công dụng khác nữa. Tôi tiến lên, cầm lên một cây kem que cứng ngắc. Nói huyên thuyên với bác cả, cái này có công dụng gì? Bác cả nhìn cây kem que đến phát hoa mắt, nhưng không thấy có công dụng gì. Nó có thể làm vũ khí. Nói xong, tôi trực tiếp ném cây kem que vào mắt của bác cả. Lúc mọi người, tất cả đều chuyển sự chú ý sang bác cả, thì tôi và Hoa Sinh nhanh chóng lao ra khỏi biệt thự. Sau đó leo lên xe của bác cả, một cái đạp ga. Con đĩ, mày quay lại cho tao. Tao sẽ làm mày không có chết tốt được. Không lâu sau, phía sau chúng tôi vang lên tiếng mắng chửi giận dữ của gia đình bác cả. Khi trở về nhà, nơi đã được tôi cải tạo lại và khô ráo, tôi thở phào nhẹ nhõm. Lúc này ngoài trời cơn bão tuyết dữ dội, cuốn phăng cả một vùng đất. Nhìn từ trên cao xuống, cả thế giới như trở thành địa ngục trần gian. Vào lúc này tôi nhận được cuộc gọi của anh họ tôi. Vừa bắt máy là một trận mắng xối xả, suýt chút nữa làm vỡ luôn điện thoại. Đang định trả lời, điện thoại bị bác cả giật mất. Ngô Việt, con nói thật đi. Chỉ có tích trữ mấy cây kem que thôi à? Giọng của bác cả đầy kỳ vọng. Ông ta đang cố gắng giành lấy chút hy vọng cuối cùng. Tất nhiên là không chỉ có vậy. Con đi xuống tầng hầm mà xem. Nghe tôi nói vậy, bác cả lập tức vui mừng khôn xiết. Nhưng chẳng bao lâu, ông ta lại gào lên qua điện thoại. Ngô Việt, cái này chẳng phải lại là mấy cây kem que sao? Không phải như vậy đâu. Những cái ở phòng khách là vị nguyên bản, còn những cái ở tầng hầm là vị dâu tây. Chán ăn rồi thì đổi vị, đừng để mình thiệt thòi. Nói xong, tôi tắt điện thoại. Tôi tự nấu một nồi lẩu bò béo ngậy. Bỗng tôi nghĩ đến kiếp trước, cảm giác ấm áp trước khi tôi bị đồng chết. Nước mắt tự động rơi xuống. Sống thật tốt, không phải lo bị đói, thế mới tốt. Lúc đó, tôi đột nhiên nhớ ra trong biệt thự gia đình bác cả có camera và kết nối với điện thoại của tôi. Tận thế giá rét đến, tôi đã tích trữ 100 thùng kem que và thay hết điều hòa trong nhà thành chế độ chỉ làm lạnh. Tôi làm vậy không phải vì bị điên, mà là để trả thù. Gia đình bác cả đã nuôi tôi từ nhỏ. Giờ tôi đang ở trong ngôi nhà ấm áp thoải mái, vừa ăn lẩu bò nóng hổi, vừa quan sát qua camera điện thoại. Nhìn gia đình bác cả, trong thời tiết cực lạnh, họ phải mở điều hòa lạnh, vừa ăn kem que đông cứng. Không phải anh nói có rất nhiều đồ ăn ngon sao? Sao toàn là kem que vậy? Biết thế tôi đã không đi với anh rồi. Anh họ tôi nhìn thấy cô ta như vậy thì thương tâm, vừa dỗ dành vừa mắng tôi, con khốn nạn. Cô ta mà có bản lĩnh thì hãy ở ngoài đó đi, đừng bao giờ quay lại, không thì tôi sẽ không tha cho cô ta. Con phải đem con chó của cô ta hầm lên ăn. Cười chết, giờ còn nghĩ tôi sẽ quay lại sao? Tôi giơ điện thoại lên, quay một video về nồi lẩu nóng hổi, đăng lên vòng bạn bè. Chú thích, lẩu ngon vậy, nhưng nếu có thêm một cây kem que, ăn thì tuyệt hơn. Chỉ biết mua cho họ, mà không nghĩ mua một thùng cho mình. Anh họ tôi thấy bài đăng trên vòng bạn bè đầu tiên, vội vàng muốn nhảy từ dưới đất lên, lại gọi điện cho tôi. Con đang ở đâu? Tao ra lệnh cho mày, mang đồ về ngay. Không thì đừng gọi tao là anh nữa. Chưa dứt lời, bác gái gào thét, đau đớn gọi tôi. Ngô Việt, chúng tôi nuôi nấng mày vất vả vậy mà. Mày đáp lại chúng tôi thế này à? Lương tâm mày bị chó ăn rồi à? Mày mau mang đồ về cho chúng tôi, không thì mày sẽ gặp của báo. Tôi nghĩ, hành động đuổi người ra ngoài trong cơn bão tuyết này, con có thể sẽ gặp của báo đấy. Tôi bật lao ngoài. Nói xong câu này,
Gia đình anh họ tôi đồng loạt ngớ người. Cô sao biết được? Bác gái hỏi tôi một cách nghi ngờ. Xin các người, lần sau đừng chọn nhà của nạn nhân. Khi các người bàn bạc chuyện hại người, có được không? Nói xong, tôi lại tắt điện thoại và chặn tất cả số điện thoại của họ. Lại thả thêm một gói mì vào nồi lẩu. Ăn xong lẩu, tôi nằm trên sofa, vừa xem phim vừa xem camera trong điện thoại, nhìn cảnh khốn khổ của họ, càng ngày càng lạnh. Nhiệt độ đã xuống dưới âm 10 độ. Hầu hết đồ đạc của họ đã để trong xe. Giờ thì tôi đã lái xe đi mất. Dương Ý cầm điều khiển điều hòa lên, cố gắng bật chế độ nóng. Nhưng dù cô ta bấm thế nào, chỉ có gió lạnh thổi ra. Cô ta hét lên, cái điều hòa này sao lại không có chức năng sưởi ấm? Bác cả đi đến, nhìn vào vỏ điều hòa. Đột nhiên giận dữ, đập chân xuống đất, điều hòa này không có chức năng sưởi ấm. Trong cả căn biệt thự này, không có một chiếc điều hòa nào có chức năng sưởi ấm. Dương Ý thấy vậy liền khóc nức nở. Tôi đã tạo nghiệp gì thế này? Biết thế tôi đã ở nhà rồi. Bác gái vốn đã bực bội, mất hết mặt mũi, cô ta lại càng thêm rối bời khi nghe tiếng khóc. Cứ khóc mãi như vậy làm gì? Phúc khí của mày đã hết từ lâu rồi. Bác gái là người quen thói ngạo mạn, nhất là khi có tôi là đối tượng chịu đựng. Cô ta chẳng bao giờ kiềm chế lời nói. Nhưng Dương Ý là ai? Cô ấy là người duy nhất làm cho cả đám thầy cô phải khóc vì đã dám mắng. Chỗ này có cái gì gọi là phúc khí chứ? Tưởng mình có tài lắm sao? Không ngờ cả nhà đều là phế vật. Nghe xong câu này, bác gái lập tức bùng nổ. Cô ta xông lên và vung tay, một cái tát thật mạnh. Tao sẽ dạy cho mày một bài học. Dù sao thì tao cũng là mẹ vợ của mày. Mày không có chút lễ phép nào. Tao sẽ dạy cho mày một bài học. Dương Ý không nhượng bộ, cô ta phản ứng lại ngay lập tức, đánh vào mặt bác gái một cái, khiến miệng của cô ta sưng lên. Lễ phép cái gì? Tôi mới là người có lễ phép đây. Anh họ tôi và bác cả vội vàng chạy tới khuyên can. Nhìn vợ mình bị tát, anh họ tôi rất đau lòng, thậm chí không màng đến mẹ mình đang bị sưng lên như đầu heo. Chưa phân biệt đúng sai đã chất vấn, mẹ có thể không bướng bỉnh thế được không? Vì sao lại đi ức hiếp một cô gái nhỏ yếu như vậy? Tôi là mẹ ruột của con đấy. Con không giúp tôi mà lại giúp một người ngoài. Quả thật tôi nuôi con vối. Tôi làm ác, bác gái liền bắt đầu khóc lóc thảm thiết. Tiếng khóc đến mức tôi nghĩ rằng người trong biệt thự bên cạnh cũng có thể nghe thấy. Anh họ tôi khuyên can mãi mà không có tác dụng. Nhìn cả gia đình họ rối bời. Tôi cười không khép được miệng. Ngay cả chất lượng giấc ngủ của tôi cũng tốt hơn trước rất nhiều. Cứ như vậy, mấy người họ sống sót bằng những cây kem que cứng ngắc. Cứ chống đỡ như vậy suốt 3 ngày. Họ đã đói đến choáng váng. Cứ như thế này không phải là cách. Chúng tôi phải đi tìm thức ăn. Đúng lúc này, tiếng động cơ máy bay phát ra trong camera giám sát. Ngay sau đó là thông báo, các cư dân thân mến, chúng tôi sẽ thả hàng cứu trợ. Vui lòng lấy theo nhu cầu. Nhớ lịch sự nhường nhịn, đừng tranh giành. Thả hàng cứu trợ à? Kiếp trước tôi không có cơ hội đâu. Vừa nghe thấy thông báo có hàng cứu trợ, cả 4 người trong nhà đều vui mừng khôn xiết. Họ chạy vội ra ngoài, ai cũng muốn đi trước. Không được đâu. Nếu để họ qua được thì sao? Rất nhanh, 4 người đã quay lại, nhưng đồ họ mang về ít đến thương tâm. Chỉ có một gói bánh quy nén và vài gói mì ăn liền. Có vẻ như họ không giành được đồ của người khác. Thế là tôi cũng yên tâm rồi. Mấy người ăn mì xong, chẳng mấy chốc đã hết. Nhưng ai cũng còn thấy chưa đủ. Nhìn thấy gói bánh quy nén mà họ muốn ăn tiếp. Lúc này, bác cả liền thu gói bánh quy nén lại. Không biết khi nào mới có đợt cứu trợ tiếp theo. Chúng ta phải tiết kiệm mà ăn. Gói bánh này tôi sẽ giữ lại cho. Mấy người tuy sắc mặt không vui, nhưng cũng chẳng nói gì. Nhưng tôi rõ ràng biết bác cả là người như thế nào. Bề ngoài thì nhìn có vẻ công bằng, nhưng thực ra sau lưng lại làm những chuyện tiểu nhân. Quả nhiên vào tối hôm đó, khi mọi người đều đã ngủ, bác cả lén lút lấy ra một miếng bánh quy nén. Ăn ngay lập tức. Một màn hay ho đây, làm sao có thể để gia đình tốt của anh ta bỏ lỡ cơ chứ? Tôi trực tiếp nhấn nút báo động trên camera. Khi bác cả còn chưa phản ứng kịp, 3 đôi mắt đã chằm chằm nhìn vào ba anh ta. Làm sao mày có thể ăn một mình?
Ở đây mọi người đang đói chết đây. Anh họ tôi tức giận, lập tức giật lấy gói bánh quy. Mặc dù bác cả bị phát hiện, nhưng vẫn cứng đầu bảo, mày sao vậy, tôi ăn vài miếng thì sao? Tôi là cha mày, tôi là người đứng đầu gia đình này, tôi muốn ăn bao nhiêu thì ăn bấy nhiêu. Con còn dám dạy dỗ bố mình à? Nói xong, bác cả giơ tay lên định tát tôi một cái. Nhưng ông ta không ngờ, anh họ tôi lập tức đá mạnh vào bụng bác cả. Cú đá này khiến bác cả bay vèo ra ngoài như sợi dây đàn đứt, ngã xuống đất, bất tỉnh. Anh họ tôi to cao. Bác cả đã ngoài 60 tuổi, bác cái ngơ ngác, đó là bố của con đấy. Sao con lại dám đánh bố con? Lúc này, Dương Ý đứng bên cạnh, cô ta nhón chân, thì thầm vào tai anh họ tôi. Ngay lập tức sắc mặt anh họ tôi có chút do dự. Cuối cùng, anh ta dường như đã quyết định. Anh ta bước tới, túm lấy bác cả, lôi ông ta ra ngoài cửa. Lúc này, bác cả cũng tỉnh lại. Nhìn thấy cảnh này, ông ta lập tức hoảng hốt và gào lên. Con làm cái quái gì vậy? Buông ra! Tôi đi chết đây, buông tôi ra! Ngay tận thế đói rét sắp đến, tôi đã tích trữ đủ 100 thùng kem que cứng. Và đã thay hết điều hòa trong nhà, chuyển hết sang chế độ chỉ làm lạnh. Tôi làm vậy không phải là bị điên đâu. Chỉ là để trả thù cho gia đình bác cả đã nuôi tôi từ nhỏ. Tuy nhiên, anh họ tôi vì muốn sống sót cùng bạn gái trong cái lạnh khắc nghiệt này, thậm chí đã ném chính cha mẹ mình ra khỏi nhà. Nhưng tiếng khóc thảm thiết đó vẫn vang vọng bên tai tôi. Và người phụ nữ độc ác ấy không chỉ giấu đồ ăn, còn phản bội anh họ tôi vào lúc quyết định. Màn kịch này còn hấp dẫn hơn cả phim truyền hình. Thật sự là địa ngục vắng bóng, quái vật tràn lan trên mặt đất. Tôi không thể chịu đựng được nữa, bèn nhấn nút báo động. Thấy anh họ tôi kéo chân bác cả, lôi ông ta ra ngoài cửa. Xin lỗi bố, con không thể giữ bố nữa, bố tuổi cao rồi, bố ăn nhiều lắm. Bây giờ sống chỉ là lãng phí thực phẩm thôi. Chỉ coi như là bố làm nghĩa cử cuối cùng, chờ con và người phụ nữ kia sống sót qua đi. Bác cả vừa tức giận vừa sợ hãi hét lên. Con tỉnh táo lại đi. Con thật sự bị con đàn bà đó làm cho mê muội rồi sao? Con vì một người phụ nữ mà không cần cả bố nữa sao? Lúc này, bác cái đứng đó hoảng hốt. Không nói gì, cũng không làm gì. Quay người đi, không nhìn vào cảnh tượng tàn nhẫn này. Chúng mày đều là súc sinh, ngay cả khi tôi thành quỷ cũng sẽ không tha cho chúng mày. Bác cả hét lên. Bị ném ra ngoài tuyết. Giống như lần trước tôi bị ném ra ngoài vậy. Tiếng gõ cửa và tiếng kêu cứu của bác cả từ ngoài cửa vọng vào. Nhưng tiếng đó rất nhanh trở nên yếu ớt rồi, biến mất trong cơn gió tuyết gào thét. Bác gái lúc này khóc thảm thiết. Ôi trời ơi, tôi có lỗi với ông ấy. Anh họ tôi đi tới nhẹ nhàng nói. Mẹ yên tâm đi, con sẽ hiếu thảo với mẹ. Bác gái gật đầu, ngơ ngác. Nhưng ngay giây tiếp theo, anh họ tôi một tay ôm lấy bác gái, lại ném bà ta ra ngoài. Tôi hoảng sợ, toàn thân run lên, không thể ngờ được anh họ tôi lại làm đến mức này. Thậm chí với cha mẹ ruột mà còn tàn nhẫn như vậy. Tiếng khóc của bác gái từ ngoài cửa lại vang lên, dần dần yếu đi cho đến khi biến mất. Khi không còn nghe thấy gì nữa, anh họ tôi lập tức quỳ xuống, đập đầu xuống đất về phía cửa. Xin lỗi, con làm vậy chỉ vì muốn sống. Dương Ý đi đến nhẹ nhàng vỗ về. Không sao đâu. Cha mẹ chắc chắn sẽ tha thứ cho anh. Họ luôn yêu thương anh rất nhiều. Chỉ có từ góc nhìn của camera mới có thể thấy ánh mắt độc ác trong mắt Dương Ý. Giống hệt ánh mắt khi cô ta bắt nạt tôi hồi trung học. Thật sự là địa ngục vắng bóng, quái vật giữa con người. Loại người như vậy mà nói là quỷ cũng không quá. Tôi cảm thấy rất không thoải mái và bắt đầu giảm bớt thời gian xem camera. Hoa Sinh đã lâu không được ra ngoài đi dạo rồi. Lúc này, nó buồn bã nằm trên đất. Những ngày qua tôi chỉ lặp đi lặp lại việc ăn, ngủ và xem phim. Trước đây tôi rất mơ ước được sống kiểu ăn rồi ngủ rồi ăn. Nhưng khi thực sự trải qua, tôi nhận ra cuộc sống này thật sự không phải để con người sống. Cả người tôi như sắp bị mốc vậy. Không biết tận thế này khi nào mới kết thúc. Một tuần trôi qua, tôi lại mở điện thoại xem camera. Anh họ tôi đã để lại bánh quy cho Dương Ý thử ăn. Chú giờ chỉ có thể yếu ớt nằm trên giường. Có lẽ là thế rồi.
Nhưng nếu được chết cùng Sisi, tôi cũng không còn hối tiếc. Dương Y đứng cạnh giường, nhẹ nhàng an ủi. Đừng lo, đừng lo. Chúng ta nhất định sẽ vượt qua thôi. Em ngủ trước đi. Anh yêu, anh yêu. Gọi anh họ tôi mãi mà không tỉnh. Dương Ý đột nhiên lộ ra ánh mắt tàn độc. Ai muốn chết chung với mày? Tao nói cho mày biết. Tao muốn sống thật tốt. Đột nhiên, anh họ tôi nở một nụ cười hạnh phúc. Nhưng mí mắt vẫn không mở ra. Ấm quá đi. Sisi, chúng ta đã được cứu rồi à? Tôi biết đây là dấu hiệu của một người sắp bị đóng băng đến chết. Dương Ý rõ ràng cũng biết điều này. Cô ấy thỏa mãn lấy ra một miếng sô-cô-la. Cười hạnh phúc. Trời ơi, giấu đồ ăn. Chỉ có con đàn bà này mới làm được vậy. Làm sao tôi có thể để mày đạt được như ý vậy? Những gì mày làm với tôi, để mày chết đi cũng không đủ. Ngay sau đó, tôi lại nhấn nút ghi hình trên camera. Tôi ngồi trên giường ôm điện thoại, rơi vào suy nghĩ. Nếu cái con đàn bà đó sống sót qua được cái lạnh này, tôi sẽ giao đoạn video này ra ngoài, để cô ta sống những ngày còn lại dưới sự khinh bỉ. Nhưng nếu cô ta không chịu nổi thì sao? Liệu đoạn video này có thể buộc tội cô ta không? Ngay lúc đó, tiếng của cánh quạt máy bay đột nhiên vang lên. Ngay sau đó, một thông báo vang lên khắp nơi. Chào các cư dân, đội cứu hộ đã đến. Đội cứu hộ đã có mặt. Chúng tôi sẽ dọn dẹp tuyết trên các con phố. Xin các bạn tạm trú tại nhà của mình. Sau khi mọi thứ được sắp xếp ổn thỏa, chúng tôi sẽ đưa các bạn đến nơi an toàn. Mọi người lập tức reo hò vui mừng. Tôi mở cửa sổ, nhìn ra bầu trời, nhìn theo chiếc trực thăng bay xa, phát ra tiếng gầm gừ đã tích tụ lâu nay. Cuối cùng chúng tôi đã được cứu.